Chuyến đi săn bắt đầu khi hai chàng trai tiến ra vùng biển hoang sơ Vanuatu. Ngay sau đó, họ thu về những con cá lớn và làm đĩa gỏi tươi rói. Vừa lặn xuống, mũi lao của anh lập tức đưa đàn cá vào tầm ngắm. Sự xuất hiện của cá mập lượn lờ khiến anh phải nín thở chờ thời cơ tung lao. Mũi lao vút đi xé toạc làn nước nhưng lại sượt qua con mồi đầy tiếc nuối. Không nản chí, anh nạp lại ngọn lao để lùng sục mục tiêu hứa hẹn hơn. Bất chấp thời tiết vần vũ mây đen, khát khao đi săn vẫn thôi thúc anh lặn xuống. Mũi lao sắc bén lập tức khóa chặt một con cá ngừ răng chó tình danh. Lặng lẽ bơi lại gần, anh tung cú bắn ghim chặt mũi lao vào thân cá. Anh liền ngoi lên mặt nước và dùng sức kéo mạnh sợi dây cước nặng trĩu. Đôi tay thoăn thoắt kéo dây để không cho cá mập cơ hội cướp chiến lợi phẩm. Mặc cho cá mập bám đuôi, anh vẫn kéo con cá ngừ về phía mình an toàn. Tiếp đà chiến thắng, mũi lao sắc bén hướng thẳng về bầy cá đang bơi lượn. Thêm một cú bắn chuẩn xác, anh nhanh tay kéo gọn con cá ngoi lên mặt nước. Con cá ngừ tuyệt đẹp nằm gọn trên thuyền mang lại nụ cười rạng rỡ cho chàng thợ săn. Trở về khoang lái, anh cởi bỏ đồ bảo hộ với khuôn mặt vô cùng mãn nguyện. Thuyền trưởng lập tức bẻ lái đưa nhóm tiến tới vùng biển sâu hơn cho thử thách mới. Anh hào hứng lấy cuộn cước ra để chuẩn bị cho kỹ thuật câu thả sâu dưới đáy. Mồi mực già phát sáng được sử dụng để dụ dỗ thủy quái dưới đáy biển tối tăm. Ngoài mực già, anh móc thêm thịt cá tươi để tăng độ hấp dẫn tột độ cho mồi. Mồi câu sẵn sàng, anh thả đường cước từ từ chìm xuống mặt nước biển sâu thẳm. Máy câu điện siêu tốc liên tục xả dây đưa mồi chìm dần xuống vực khổng lồ. Anh tin chắc vùng nước sâu thẳm này là nơi trú ngụ của loài thủy quái hiếm. Lúc này, thuyền trưởng liên tục lùi tàu lượn sóng để giữ đường cước thả xuống thẳng đứng. Vừa chạm đáy, mồi câu đã bị một con cá táp chọn làm đầu cần giật này điên cuồng. Cả hai nhìn nhau cười phấn khích vì sức kỳ nặng trĩu chứng tỏ dưới đó là cá khủng. Anh nhấn nút kích hoạt máy câu tự động cuộn dây kéo con cá từ vực ngoi lên. Mọi người hồi hộp nhìn vòng cước thu về, nín thở chờ khoảnh khắc thủy quái nổi lên. Màn hình máy báo chỉ còn 60 mét, báo hiệu chiến lợi phẩm đã đến rất gần. Họ tràn trề hy vọng chiến lợi phẩm sẽ là một con cá hồng đuôi lửa đắt giá. Bị thay đổi áp suất quá lớn khi kéo lên, con cá đành bung xuôi và nổi dần. Chiếc cần cong vút trong khi cước cuộn nốt vòng cuối đưa con cá lên sát thuyền. Thấy bóng đỏ rực ngoi lên từ vực sâu, họ vỡ oa vì dự đoán về cá hồng hoàn toàn đúng. Anh tự tay kéo cước đưa con cá màu đỏ tuyệt đẹp lại sát mạn thuyền trong tiếng hò reo. Con cá hồng đuôi lửa rực rỡ nằm gọn trên khoang mang lại niềm hân hoan tột độ. Nối tiếp thành công, cuộn mồi lại chìm xuống đáy đại dương tìm mục tiêu tiếp theo. Bất ngờ thay, mồi vừa thả xuống đã bị đớp trọn với lực giật điên cuồng ở đầu cần. Đúng như mong đợi, một con cá hồng đuôi lửa lộng lẫy khác ngoan ngoãn bị kéo tụt lên. Với khoang thuyền đầy ắp cá quý, họ sẽ sóng tiến về hòn đảo mọc lên từ miệng núi lửa. Nơi thả neo bình yên này nằm lọt thỏm trong tàn tích ngọn núi lửa sừng sững khổng lồ. Sự kỳ vĩ nguyên sơ của dải núi bao quanh vịnh khiến cả nhóm ngỡ ngàng bàn tán rông rả. Không thể chần chừ, anh lao vội xuống biển ngắm rạn san hô hoang dã quanh miệng núi. Tập trung chuyên môn, ngọn lao sắc bén được vung ra lùng sục con mồi dọc theo khe san hô. Bất ngờ, một bóng cá đỏ ấu lướt ngang qua lọt ngay vào tầm ngắm sắc bén của anh. Cú xiết cò chớp nhoáng trúng đích khiến con cá dạn không kịp trở tay tẩu thoát. Bất chấp con cá giằng co, anh vẫn khéo léo kéo trọn thành của ngoi lên mặt biển. Chiến lợi phẩm đỏ rực từ dải san hô thật hoàn hảo để chuẩn bị cho bữa tiệc liên hoan. Xong việc dưới nước, cả nhóm dạo bước thăm thú ngôi làng nguyên sơ thanh bình trên đảo. Ngôi làng hiền hòa gây ấn tượng bởi nếp sống dung dị của người bản địa thân thiện. Bước vào sâu hơn, người dân đang miệt mài đục đẽo chiếc xuồng mộc mạc làm từ gỗ rừng. Chiếc thuyền công phu này được làm hoàn toàn thủ công từ một thân cây gỗ nguyên khối. Người thợ khéo léo dùng dây rừng bện chặt lại để gắn kết mũi thuyền thân gỗ một cách chắc chắn. Bên góc nhà sàn mộc mạc, vài cột sake xanh mướt nằm gọn gàng minh chứng cho sự no đủ. Họ nhanh chóng chuẩn bị củi tàn để nhóm lửa sửa soạn cho bữa ăn thịnh soạn trên bãi biển. Lưỡi dao xẻ dọc thớ thịt cá ngừ tươi mọng để làm món gọi cuốn xua tan cơn đói. Lát cá ngừ tươi ngon lập tức nằm gọn trên chiếc đĩa trắng cùng lát chanh thái mỏng. Hương cá béo ngậy cuốn cùng mù tạt hăng cay đánh thức toàn bộ vị giác của những chàng thợ săn. Bước sang ngày mới, nhóm người theo chân dân bản địa lùng sục kiếm trứng dưới các ven đảo núi lửa. Trứng chim vùi sâu trong lớp cát núi lửa ấm nóng đem lại bữa sáng đầy thú vị bổ dưỡng. Cạnh bìa rừng, thân sen mập u ẩn giấu thân cây mục được băm bổ chuẩn bị đem nướng. Lũ trẻ trong làng tíu tít chơi đùa dọc mép nước bến đậu yên bình. Nụ cười hồn nhiên của cậu bé ven bờ phản chiếu sự hiếu khách của làng. Một cậu bé khác tò mò bước tới dõi theo anh quay phim trên bãi cát. Vào sâu trong làng, cả nhóm tò mò quan sát thợ mộc đang đẽo thuyền. Mũi xuồng được đẽo mượt mà bằng thanh gỗ tự nhiên vô cùng vững chãi. Thân xuồng rộng rãi chứng minh cho tài nghệ thủ công vô cùng điêu luyện. Người thợ mỉm cười tự hào về chiếc xuồng công phu đang thi công trước mắt. Khung cảng nối chéo được buộc bằng sợi dây rừng nhằm tạo thế thăng bằng. Đoàn thám hiểm thư thái dạo quanh nếp nhà lợp lá giản dị của bộ tộc. Góc sân nhỏ có vài cột sake xanh bóng được xếp gọn sát mép rào. Cầm trái sake, anh giới thiệu đặc sản quen thuộc của thổ dân nơi đây. Phía sau lưng anh là những chùm của rừng lùng lằng chịu nặng từ khu vườn. Góc nhìn trên cao phô diễn trọn vẹn ngôi làng bình yên ôm lấy bờ vịnh. Chiếc thuyền đậu ở góc vịnh nhỏ được thu gọn trong khung hình tuyệt sắc. Kết thúc chuyến tham quan, người lái tàu nổ máy trở về với nụ cười mãn nguyện.
Đã đến lúc dọn tiệc, anh bày biện 3 chiến lợi phẩm đỏ au lên thớt. Anh hào hứng nhấc bổng con cá hồng khổng lồ để lưu lại bức hình kỷ niệm. Góc quay cận cảnh làm nổi bật đôi mắt trong veo của chú cá hồng rực rỡ. Cơn rông với đám mây đen u ám phía xa chập trùng rũ bóng xuống dạn biển. Mặc kệ mây đen, lưỡi dao vẫn thoăn thoắt lóc lấy phần thịt phi lê mọng nước. Cầm thớ phi lê dày cộp trên tay, anh xít xoa với miếng cá béo ngậy. Gác lại thân cá, anh lội xuống biển rửa sạch tay để chuẩn bị món gỏi. Đĩa sashimi trắng đỏ xen kẽ được dọn ra cùng nước tương đen vô cùng đậm đà. Bát nước chấm thêm chanh tươi và mù tạt hăng làm bùng nổ hương vị đĩa gỏi. Miếng cá sống mọng nước lập tức được nếm thử trong niềm chia vui đầy hả hê. Nhai gỏi cá ven bờ biển xua tan cơn đói sau cả một ngày bơi lội mệt nhoài. Gương mặt rạng rỡ của anh chứng minh độ tươi ngon khó cưỡng của món gỏi dã chiến. Sáng hôm sau, nhóm thợ săn theo dân bản xứ lội sâu vào dải cọ Bạt Ngàn. Hai chàng trai hào hứng kể về những trải nghiệm lạ lẫm tại vùng đảo nguyên sinh này. Bên gốc cây cổ thụ, thanh niên đang dùng tay trần bới tung lớp đất tơi xốp. Cả nhóm tò mò vạch lá len lỏi vào góc rừng sâu để tìm hiểu cách đi săn. Góc rễ cây tạo thành chiếc hang kín đáo che giấu đi của trứng chim quý giá. Bới sâu xuống cát, thanh niên lôi lên một của trứng chim khổng lồ đầy kinh ngạc. Một cậu bé tò mò ngắm nhìn của trứng sần sùi nóng ấp ngập trong nền đất rừng. Cái hố trống hoác vẫn tiếp tục được đào bới bởi những cậu nhóc hiếu động quanh làng. Anh tay nằm trống cằm theo dõi bầy gà hoang lẩn trốn vào những bụi rậm sum xuê. Hành động ngộ nghĩnh của bầy chim rừng khiến anh chàng thợ lặn bật cười đầy khoái chí. Cậu nhóc giơ bồng của trứng chim vừa bới được để quay phim ghi lại khoảnh khắc đẹp. Giò mây thủ công nhanh chóng chứa đầy trứng chim dưới tàu lá dừa xanh che phủ. Sau đó, họ lại băm nát khúc gỗ mục để tìm lũ nhộng sên đang ngây nguẩy. Con nhộng béo mập to bằng nửa ngón tay mang đến sự thích thú pha chút rùng rợn. Người thợ dùng dựa lóc lớp gỗ mục để tìm bắt đám nhộng đục khoét thân rễ. Hào hứng với kỹ năng mới, anh sắn tay tự mình dùng dựa bới móc khúc thân mục. Nhìn xuống hốc gỗ giống, họ đờ người khi thấy một con ấu trùng cực khủng ngọ ngoại. Nụ cười đắc thắng lộ rõ khi anh cầm con nhộng khổng lồ cong ngoe trên lòng bàn tay. Liều lĩnh nhai sống con nhộng sên, anh khiến cậu bé bên cạnh đăm chiêu tò mò quan sát. Để bữa trưa thêm phong phú, cả nhóm lấy xào chọc hái những chai ổi xanh trên cành. Chiếc gậy vung lên gạt hoa của rơi lả tả xuống thảm cỏ rợp bóng mát của hòn đảo. Lũ trẻ thi nhau chạy tới nhặt của rơi rụng quanh gốc cây với vẻ mặt vô cùng hớn hở. Ôm nắm mùi xanh tươi, anh dạo bộ về phía đống lửa trại đang cháy ven mép biển. Đống hoa quả và thịt sên được bày biện lên chiếc lá môn khổng lồ sẵn sàng chế biến. Người thợ bứt lá khô vun mồi thổi tàn than đỏ rực bùng lên thành ngọn lửa lớn. Thực phẩm được cuộn kín bằng lá chuối buộc dây rừng để hấp chín trên ngọn than hồng. Bữa tiệc sinh động được dọn ra với dừa củi xẻ đôi bên cạnh bọc đồ nướng ngút khói. Những xiên sên rừng nướng quanh bếp than cháy xèo xèo thơm nức mũi giữa không gian tĩnh mịch. Của trứng bóc vỏ lộ ra phần lòng đào xốp mịn vàng ươm bốc khói mịt mù nghi ngút. Người thợ xé thịt chim nướng thơm mùi khói than chia cho những đứa trẻ đang chờ trực xung quanh. Mọi người quay quần bên đống lửa nếm trọn hương vị ẩm thực dạt dào nghĩa tình bản làng. Nếm miếng sên nướng béo ngậy, anh nhe răng cười khoái chí sung sướng tột độ với đặc sản rừng. Ngụm nước dừa ngọt lịm khép lại trải nghiệm ẩm thực kỳ thú tại tàn tích núi lửa hoang sơ. Khung cảnh rừng cọ Bạt Ngàn răng sát bờ biển khắc họa lại một bức tranh thiên nhiên tuyệt sắc. Cuối ngày, người thợ uốn cong nhánh cây bện một chiếc bẫy sập để bắt lũ chim trĩ danh ma. Sợi dây rừng dẻo dai bện thành vòng thòng lọng nối với chốt gạt nhạy bén để bẫy chim rừng lùi. Hàng rào tre vót nhọn cắm thành vòng cung điều hướng con mồi đạp chúng lấy bẫy thòng lọng bên dưới. Những mảnh cùi dừa sắt vụn được rải làm mồi dụ chim thò chân bước thẳng vào giữa lấy sập. Máy quay ghi cận cảnh cần bật vút lên đầy uy lực khi tay anh chạm khẽ vào chốt gạt. Bằng cấu trúc thô sơ mạnh mẽ, chiếc bẫy tóm sống mọi con chim hoang bất cần. Ổ bẫy thòng lọng được ngụy trang cẩn thận để rình rập con mồi xui xẻo đạp qua. Bài học gai bẫy sinh tồn khép lại chuỗi ngày thám hiểm tuyệt vời tại đảo núi lửa. Bắt đầu hành trình tự cấp tự túc, anh hăng hái giới thiệu khu vườn đang thành hình. Những luống đu đủ non vươn cao, hứa hẹn một vụ mùa trái ngọt bội thu. Chẳng mấy chốc, cây đã chĩu cổ xanh mướt, trốn sau lớp lưới kẽm bảo vệ. Cách đó không xa, những hàng đầu cũng đang đâm chồi nảy lộc trên đất cát. Hạt giống cà tím đã được gieo cẩn thận, đánh dấu bằng biển tên rõ ràng. Anh khoe một loại lá xanh mướt, rất thích hợp để làm món salad tươi mát. Lá có hình dáng độc đáo, báo hiệu sự phong phú của thảm thực vật nơi đây. Khu vườn còn ngập tràn rau muống, một nguyên liệu quen thuộc cho các món xào. Mô hình trang trại ngày càng mở rộng với đàn gia súc chăn thả tự do. Trâu, bò béo tốt nhẩn nha gặm cỏ, mang lại nguồn sống dồi dào. Ngay cả góc vườn nhỏ cũng được tận dụng trồng thêm hành và rau thơm. Sau chuỗi ngày lao động, thành quả là hai chú cá biển tươi rói vừa đánh bắt. Bữa tiệc hoành tráng được dọn ra ngay trên bờ biển với vô vàn món ngon. Khay cá nướng thơm lừng ăn kèm với cơm trắng và các loại của từ vườn nhà. Anh thong thả thưởng thức thành của lao động giữa khung cảnh thiên nhiên tuyệt đẹp.